Vào ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong đưa con trai và mang bánh sinh nhật đến. Cả hai nhìn nhau với vẻ mặt gượng gạo. Buổi chiều hôm đó trôi qua chậm rãi hơn thường lệ, trời không quá nắng, gió nhẹ, mang theo cảm giác lưng chừng rất đặc trưng của những ngày giao mùa. Trong căn hộ quen thuộc, Triệu Lệ Dĩnh vừa kết thúc một cuộc gọi công việc, đặt điện thoại xuống bàn rồi thở nhẹ. Sinh nhật đối với cô, sau nhiều năm bận rộn và nhiều biến động trong cuộc sống, đã không còn là ngày khiến cô mong chờ hay chuẩn bị điều gì đặc biệt. Cô chỉ muốn một ngày yên tĩnh, ở bên con, thế là đủ. Cô không biết rằng, ở phía bên kia thành phố, Phùng Thiệu Phong đang nắm tay con trai, đứng trước một tiệm bánh nhỏ. Cậu bé ngẩng đầu nhìn những chiếc bánh trang trí rực rỡ trong tủ kính, ánh mắt sáng lên đầy háo hức. Em chỉ vào một chiếc bánh đơn giản, phủ kem trắng, bên trên có dòng chữ ngắn gọn chúc mừng sinh nhật, mẹ thích cái này. Cậu bé nói rất chắc chắn, như thể đã suy nghĩ kỹ từ lâu. Phùng Thiệu Phong nhìn con, gật đầu, không nói thêm gì. Anh để nhân viên gói bánh cẩn thận, trong lòng mang theo một cảm giác rất khó gọi tên, vừa là trách nhiệm, vừa là do dự, vừa là một chút lúng túng không thể tránh khỏi. Trên đường đến nhà Triệu Lệ Dĩnh, con trai liên tục hỏi, mẹ có vui không, mẹ có bất ngờ không? Phùng Thiệu Phong chỉ đáp ngắn gọn, mẹ sẽ vui, nhưng chính anh cũng không chắc mình đang mong chờ điều gì. Anh không đến với tư cách gì khác ngoài một người cha đưa con đi chúc mừng sinh nhật mẹ. Ít nhất, đó là điều anh tự nhủ. Chuông cửa vang lên trong căn nhà yên tĩnh. Triệu Lệ Dĩnh mở cửa, thoáng sững lại khi nhìn thấy hai ba con đứng trước mặt. Con trai ôm chiếc bánh sinh nhật, cười rất tươi. Mẹ ơi, sinh nhật vui vẻ. Em nói lớn, giọng đầy phấn khởi. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống ôm con, trong lòng dâng lên một cảm xúc bất ngờ và ấm áp. Cô không kịp che giấu sự ngạc nhiên, ánh mắt vô thức hướng về phía Phùng Thiệu Phong. Khoảnh khắc ấy, cả hai nhìn nhau, không ai nói gì, ánh mắt chạm nhau rất nhanh, rồi lại vội vã rời đi. Trên gương mặt cả hai đều hiện rõ một vẻ gượng gạo khó che, không lạnh lùng, cũng không thân mật, mà là sự dè dặt của hai người đã từng rất gần, giờ lại phải đứng ở một khoảng cách hoàn toàn khác. Không khí như trùng xuống trong một giây ngắn ngủi, đủ để cả hai đều nhận ra sự tồn tại của khoảng trống giữa mình. Triệu Lệ Dĩnh mời hai ba con vào nhà, con trai chạy thẳng vào phòng khách, đặt chiếc bánh lên bàn, rồi quay lại kéo tay mẹ, mẹ thổi nến đi. Cô bật cười, cảm xúc được kéo trở lại rất nhanh nhờ sự hồn nhiên của con. Phùng Thiệu Phong đứng phía sau, đặt chiếc túi nhỏ xuống, bước chân có phần chậm rãi. Anh không biết nên đứng ở đâu, nên làm gì cho tự nhiên, nên chỉ chọn một vị trí hơi xa, đủ để quan sát nhưng không quá gần. Khi đèn được tắt bớt, ánh nến lung linh phản chiếu lên gương mặt Triệu Lệ Dĩnh. Con trai đứng bên cạnh, hai tay chắp lại, ra sức thúc giục mẹ ước điều ước. Cô nhắm mắt lại, thổi nến trong tiếng vỗ tay nhỏ của con. Phùng Thiệu Phong cũng vỗ tay, rất nhẹ, rất chậm. Ánh mắt anh dừng lại trên gương mặt cô lâu hơn một chút, nhưng ngay khi nhận ra, anh lại cúi xuống, như sợ để lộ cảm xúc. Con trai cắt bánh rất vụng về, nhưng đầy hào hứng. Em đưa miếng bánh đầu tiên cho mẹ, nói rằng đó là phần ngon nhất. Triệu Lệ Dĩnh nhận lấy, cười và cảm ơn con. Khi cậu bé quay sang đưa bánh cho ba, Phùng Thiệu Phong khẽ xoa đầu con, nhận lấy miếng bánh, ánh mắt mềm đi thấy rõ. Ba người ngồi quanh bàn, khoảng cách không quá xa nhưng cũng không hoàn toàn gần gũi như một gia đình trọn vẹn. Tuy vậy, sự hiện diện của con trai khiến mọi thứ bớt nặng nề hơn rất nhiều. Có những khoảnh khắc im lặng kéo dài, Triệu Lệ Dĩnh cắt bánh, Phùng Thiệu Phong nhìn con ăn rất chăm chú. Thỉnh thoảng, ánh mắt hai người lại vô tình chạm nhau, rồi nhanh chóng tránh đi. Sự gượng gạo ấy không xuất phát từ ác ý hay lạnh nhạt, mà từ việc cả hai đều đang cố giữ một ranh giới an toàn cho chính mình và cho con. Con trai kể về ngày hôm nay của mình, về việc chọn bánh, về việc muốn mẹ bất ngờ. Triệu Lệ Dĩnh lắng nghe rất chăm chú, thỉnh thoảng hỏi thêm vài câu. Phùng Thiệu Phong cũng tham gia, nhưng giọng nói trầm và tiết chế. Cả hai phối hợp với nhau một cách rất tự nhiên trong vai trò làm cha mẹ, dù giữa họ không còn sự thân mật như trước. Khi chiếc bánh đã được ăn gần hết, trời bên ngoài cũng dần tối. Phùng Thiệu Phong đứng dậy, nói rằng đã đến lúc về. Con trai tỏ ra hơi tiếc, nhưng cũng ngoan ngoãn gật đầu. Triệu Lệ Dĩnh tiễn hai ba con ra cửa. Trước khi đi, con trai quay lại ôm mẹ thật chặt. Mẹ sinh nhật vui vẻ nha. Cô ôm con, khẽ đáp, cảm ơn con. Phùng Thiệu Phong đứng cạnh, lúng túng trong giây lát, rồi nói một câu rất ngắn, chúc mừng sinh nhật. Triệu Lệ Dĩnh gật đầu, đáp lại cũng ngắn gọn không kém, cảm ơn. Ánh mắt họ lại chạm nhau lần nữa, vẫn là sự gượng gạo ấy, nhưng lần này có thêm một chút gì đó rất khó diễn tả, không phải hy vọng, cũng không phải tiếc nuối rõ ràng, mà là sự thừa hận rằng họ đã cùng đi qua một quãng đời rất quan trọng. Cánh cửa khép lại, căn nhà trở nên yên tĩnh. Triệu Lệ Dĩnh đứng một lúc lâu trong phòng khách, nhìn chiếc bánh còn dang dở trên bàn. Sinh nhật năm nay của cô không ồn ào, không rực rỡ, nhưng lại để lại trong lòng cô một cảm xúc rất sâu. Không phải vì sự xuất hiện của Phùng Thiệu Phong, mà vì con trai, vì cách con kết nối hai người lớn lại với nhau trong một ngày đặc biệt, dù chỉ trong một khoảng thời gian ngắn. Ở phía bên kia, trên đường về, Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai, bước chậm rãi. Anh không nói gì nhiều,
nhưng trong lòng lại rất rõ ràng có những mối quan hệ không còn có thể quay lại như xưa, nhưng cũng không thể xóa bỏ hoàn toàn. Và trong ngày sinh nhật ấy, sự gượng gạo giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh chính là minh chứng rõ ràng nhất cho một điều rất thật, họ đã thay đổi, nhưng vẫn cùng chung một điểm tựa duy nhất, chính là đứa con trai đang bước đi giữa hai người. Sau khi cánh cửa khép lại, Triệu Lệ Dĩnh vẫn đứng yên rất lâu trong phòng khách. Tiếng bước chân của hai ba con ngoài hành lang đã xa dần, để lại phía sau một khoảng lặng gần như có thể chạm vào được. Cô nhìn chiếc bánh sinh nhật đặt trên bàn, những ngọn nến đã tắt, sáp nến chảy xuống thành những vệt nhỏ, trông giống như dấu vết của một khoảnh khắc vừa xảy ra nhưng chưa kịp tan đi. Căn nhà quen thuộc bỗng nhiên trở nên rộng hơn, yên tĩnh hơn, và trong lòng cô dâng lên một cảm giác rất lạ, vừa ấm áp, vừa trống trải. Cô ngồi xuống ghế, cầm chiếc dĩa còn sót lại miếng bánh nhỏ, nhưng không ăn. Vị ngọt dường như không còn quan trọng nữa. Trong đầu cô hiện lên hình ảnh lúc mở cửa, gương mặt rạng rỡ của con trai, và phía sau là Phùng Thiệu Phong với vẻ mặt vừa dè dặt vừa cẩn trọng. Ánh mắt họ chạm nhau trong khoảnh khắc ấy, ngắn ngủi nhưng đủ để cả hai cùng nhận ra sự gượng gạo không thể che giấu. Đó không phải là xa lạ hoàn toàn, nhưng cũng chẳng còn thân quen như trước. Triệu Lệ Dĩnh hiểu rất rõ cảm giác đó, nó giống như khi gặp lại một người từng là cả thế giới của mình, nhưng giờ đây chỉ có thể đứng ở một khoảng cách vừa đủ lịch sự, không oán trách, không níu kéo, chỉ là không biết nên đặt tay mình ở đâu, nên nói câu gì cho đúng. Cô thở nhẹ, tự nhủ rằng mình đã quen với cảm giác này rồi, nhưng trái tim vẫn không tránh khỏi rung lên một chút rất khẽ. Ở phía bên kia, Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai đi chậm dọc theo hành lang. Con trai ngẩng đầu nhìn ba, giọng còn vương chút tiếc nuối. Sao mình không ở lại lâu hơn hả ba? Anh im lặng vài giây, rồi đáp, lần sau mình lại đến. Câu trả lời nghe rất đơn giản, nhưng trong lòng anh lại hiểu rõ, không phải, lần sau, nào cũng dễ dàng như lời nói. Ra đến xe, anh thắt dây an toàn cho con, động tác cẩn thận như mọi khi. Con trai vừa ngồi vào ghế đã bắt đầu kể lại từng chi tiết nhỏ của buổi tối. Mẹ cười thế nào, bánh ngon ra sao, nến sáng thế nào. Phùng Thiệu Phong lắng nghe, thỉnh thoảng gật đầu, nhưng ánh mắt lại hướng về phía trước, nơi những ánh đèn đường nối dài vô tận. Trong gương chiếu hậu, hình ảnh căn nhà của Triệu Lệ Dĩnh dần khuất đi, để lại trong anh một cảm giác nặng trĩu rất khó gọi tên. Anh nhớ lại khoảnh khắc đứng trong phòng khách, khi Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống cắt bánh, ánh đèn nến phản chiếu lên gương mặt cô, dịu dàng đến mức khiến anh thoáng quên mất thực tại. Nhưng rồi chỉ một giây sau, khi ánh mắt họ vô tình chạm nhau, cả hai đều lập tức quay đi. Sự gượng gạo ấy giống như một hàng rào vô hình, nhắc nhở rằng có những ranh giới không thể bước qua, dù trong lòng vẫn còn rất nhiều điều chưa nói. Trở lại căn nhà của mình, Triệu Lệ Dĩnh dọn dẹp bàn bánh rất chậm. Cô giữ làm một miếng bánh nhỏ, bọc cẩn thận, dự định để sáng hôm sau ăn cùng con. Với cô, sinh nhật năm nay không cần thêm điều gì khác, chỉ riêng việc con nhớ đến sinh nhật mẹ, còn mang theo ba đến, đã đủ để khiến ngày hôm đó trở nên đặc biệt theo một cách rất riêng. Cô bước vào phòng con, nhìn chiếc gối còn in dấu đầu con khi nãy. Căn phòng yên ắng, nhưng dường như vẫn còn lưu lại tiếng cười, tiếng nói của buổi tối vừa qua. Triệu Lệ Dĩnh ngồi xuống mép giường, tay đặt lên chăn, trong lòng chợt dâng lên một nỗi xót xa rất nhẹ. Cô không hối hận về những quyết định đã qua, nhưng cũng không thể phủ nhận rằng có những khoảnh khắc như hôm nay khiến cô phải dừng lại và nghĩ nhiều hơn bình thường. Về phần Phùng Thiệu Phong, sau khi con trai đã ngủ say, anh ngồi một mình trong phòng khách, bật đèn rất nhỏ, trên bàn là chiếc hộp bánh trống không. Anh nhớ lại vẻ mặt của Triệu Lệ Dĩnh khi nhận bánh, bất ngờ, xúc động nhưng vẫn giữ một khoảng cách rất rõ ràng. Anh hiểu rằng sự gượng gạo giữa họ không phải là điều xấu, nó cho thấy cả hai đều đang cố gắng tôn trọng hiện tại của nhau, và quan trọng hơn hết là tôn trọng cảm xúc của con. Sinh nhật ấy trôi qua như vậy, không ồn ào, không cao trào, không có lời hứa hay sự hòa giải nào, chỉ có một chiếc bánh sinh nhật, một đứa trẻ ở giữa và hai người lớn đứng hai bên với những cảm xúc phức tạp nhưng rất thật. Chính sự gượng gạo ấy lại khiến khoảnh khắc trở nên chân thực hơn bao giờ hết, bởi nó phản ánh đúng mối quan hệ của họ lúc này, không còn là vợ chồng, nhưng vẫn là cha mẹ, không còn gần gũi, nhưng cũng chưa từng quay lưng hoàn toàn. Và có lẽ, trong ký ức của Triệu Lệ Dĩnh lẫn Phùng Thiệu Phong, sinh nhật năm đó sẽ không được nhớ đến vì chiếc bánh hay lời chúc, mà vì khoảnh khắc họ nhìn nhau ngắn ngủi, lúng túng, nhưng đủ sâu để nhắc họ rằng có những mối liên kết dù đã thay đổi hình dạng, vẫn sẽ luôn tồn tại, lặng lẽ và bền bỉ theo cách riêng của nó.